Một kỹ thuật setup ánh sáng mà sẽ nâng tầm render của bạn từ thế này thành thế này, nhưng lại rất đơn giản và được mình sử dụng trong hầu hết mọi render sản phẩm. Phần ánh sáng viền mà bạn thấy đó còn được gọi là rim line hay là edge line. Tác dụng đầu tiên của nó chính là tách vật thể khỏi nền. Nếu không có rim line thì thông thường chai đen mà lại còn đặt trên nền tối nữa thì sẽ làm cho vật thể bị chìm vào trong background. Rim line sẽ làm nổi bật đường cong và hình dáng của sản phẩm lên. Tiếp theo là rim line sẽ tạo ra cảm giác premium và cinematic hơn. Các brand mỹ phẩm, nước hoa, ô tô, điện thoại dùng rim line cực nhiều vì nó sẽ khiến các vật thể sắc nét hơn, sang hơn và có chiều sâu điện ảnh hơn. Nhưng mà tại sao ánh sáng ở viền thường đẹp và hút mắt như thế? Về mặt thị giác thì mắt người nhận diện vật thể bằng cạnh viền trước tiên, nên chỉ cần một đường sáng nhỏ ở mép, sản phẩm ngay lập tức tách nền, có chiều sâu và trông đắt tiền hơn rất nhiều. Sau khi xem xong video này thì hãy sử dụng rim line ngay để nâng tầm render của bạn nhé. Ok, mình là Kyan, follow mình để biết thêm được nhiều kiến thức hay ho về Blender 3D nhé.